Hi, không biết là这一次，我真的睡着了。这一次，我真的睡着了。Ok, trên một số dòng sen đá căn bản dành cho các bạn đang tập tành chơi sen, và còn rất là nhiều dòng sen đá khác mà nếu có cơ hội mình sẽ tiếp tục làm những video đập hợp như thế này. Các bạn đừng quên bấm like và đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi những video hấp dẫn phía sau của mình nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.